4 hours from here. I'm shy. And she's 18 years old, from Canada. Cô này 18 tuổi ở trên nước Canada. And she's doing very well because she beat a lot of famous tennis players. Cô này đã thành công lớn lao tại vì đã thắng mấy người đánh tennis nổi tiếng khác, kinh nghiệm hơn nhiều. And what's interesting, what caught my attention is, they đọc tin tức mới thấy, để ý, an interview with her, okay, and she says that she's been, she says that every day she gets up early, mỗi sáng sớm, mỗi ngày dậy sớm. Guess what? To do what? Rồi làm gì? Hey, girls and boys, what do you think that they get up early to do what? Huh? Eat breakfast? Sleep? Yeah. Joseph says, I want to sleep. Well, I don't want to get early. Huh? She gets up early in the morning to meditate for 15 minutes. Mỗi ngày, mỗi sáng dậy sớm để mà thiền 15 phút. And she's been doing it for years. Và đã làm như vậy đã biết nhiều năm rồi. So she says that it calms me down, cho cái bình tĩnh hơn. And so and gives her energy for the day. Mỗi ngày có sức hơn. So when it help her calm down when she's when during the match where she's in trouble, and it helps her become more calmer and more poised. And cái thiền đó giúp cho cô rất bình tĩnh, nhất là lúc mà gặp nguy hiểm, lúc mình bị thua đó, đang bị thua liễn xiển, nó bình tĩnh hơn, có thể đối phó được. So that's perhaps what's interesting is that for 15 minutes of meditation only, that's all they're trained to do. Họ chỉ dạy ngồi 15 phút thôi. And guess what kind of meditation? Biết ngồi làm gì không? What they do is they don't even sit in full lotus. Không có ngồi kiết già đâu. No one who learns meditation out there sits in full lotus. Không có ai ngồi thiền ngoài kia mà ngồi kiết già đâu. It's very rare, virtually zero. And they do something they call creative visualization. Phương pháp họ là họ ngồi, họ tưởng tượng. They visualize things, like maybe like visualize winning the tournament, visualize beating the opponent. Họ tưởng tượng họ thắng cái trận đấu, họ đánh thắng cái người đối thủ của mình. That's what they do, creative visualization. Okay, so the extremely low form of meditation. Cách phương pháp thiền nó rất là thấp. For them to do 15 minutes of meditation like that, this is what the sports, the athletes are doing nowadays. Mấy cái người mà đấu thủ chuyên môn bây giờ họ phải cần thiền như vậy. In order to compete, to have an edge in a competition, họ phải cần thiền để mà họ có được được thủ thắng dễ dàng hơn khi mà đối phó với người ta. Okay, and the techniques are from very low level. Cái phương pháp thiền họ rất là thấp. Practically, the effects they have is nothing near the kind of you're crossing full lotus. Quý vị mà ngồi kiết già không á, cái kết quả nó lớn hơn nhiều. Okay. All right. Any questions? So you see, the meditation we're teaching your children here, as well that you're learning here, you get far greater benefits in a shorter amount of time. Thầy nói cái phương pháp thiền chúng ta nó có hiệu quả hơn nhiều. Hiện mình đang dạy cho mấy em bé và quý vị. All right.
I realize when I hear these stories, nghe những cái chuyện này, I realize how blessed the children here are and you are. Thành ra quý vị biết không, thì nghe những câu chuyện như vậy mới biết là quý vị phước báo dễ sợ lắm. And these people out there, in order to compete, the skills, the training is really low level types of training in order to dominate their field. Okay. Ở ngoài kia đó, người ta được huấn luyện thiền để mà có thể thủ thắng trong cái lĩnh vực của họ. Một phương pháp họ thấp lắm. The level, the training is so inferior. I'm not bragging. I'm just telling you, facts is that their meditation is so inferior. The technique is so inferior. Phương pháp là yếu dễ sợ. Toàn là tài tử. I would call it amateurish, childish, if you will. Okay, đồ con nít. And that's what they depend on in order to rise to the top of the world. Cái đó là những cái mà kỹ thuật họ cần dùng để mà họ dựa vào, để mà họ gì đó cầu cái sự thành công trong cái thế gian này. Okay. She says, it's kind of interesting. He says, for me to train my body to play tennis, cô nói là tôi cần phải huấn luyện cái thân tôi để mà đánh tennis. But it has to start with my mind. Để phải bắt đầu với cái tâm của tôi. So I need to train my mind first and then my body. Then cô phải huấn luyện cái tâm của cô, rồi sau mới tập được cái thân của cô. Thành bởi vì thức dậy sớm để mà huấn luyện cái tâm trước. That's why she gets up in the morning to meditate first. Train her mind before she can train her body. Isn't it interesting? Thì thấy hay không? Sáng dậy sớm để mà tập cái tâm cái đã, sau đó mới tập cái thân của cô. That's how these professional athletes train and to become champions. Thành phương pháp họ huấn luyện như vậy đó, để họ trở thành gì đó, thành champion. What's champion in Vietnamese? Vô địch. All right. So anything that anyone has any questions or any comments about this? Có ai có muốn nói hay muốn có ý kiến gì không? It is a privilege for us. Đối với chúng tôi, đây là một rất là hân hạnh to have the chance to train your children. Chúng tôi có rất hạnh, rất cái vinh dự để đó cơ hội để mà huấn luyện cho con cháu quý vị. It is my personal wish to be able to train and form the best minds of the world. Chúng tôi hy vọng là có cơ hội để huấn luyện những cái người mà giỏi của cái thế gian này. Particular in our country, I feel that we would like to contribute to forming the minds of the scientists, of the researchers, of the pioneers of the field. Chúng tôi hy vọng because the meditation can help unleash their potential and help them expand their horizons and add more contributions to humanity. Cái thiền, cái phương pháp để giúp cho họ mở mang cái tâm tư của họ và để họ cống hiến nhiều hơn cho cái xã hội này. Okay. All right. Just like we're going to Korea, chúng tôi sắp đi qua Đà Hạt, and we've been invited to go there for 3 weeks. Chúng tôi sẽ qua đó 3 tuần, a little bit over 3 weeks. So here we'll continue the program. My students will be here. Master Xiển Trự will be here when he's not sleeping. Hiền trì có mặt ở đây. He'll be teaching you meditation. Thầy sẽ thay thế thầy dạy thiền quý vị.
So do come to continue to come and practice. Mong quý vị tới tiếp tục tu hành. Okay. And we bringing a group of people, đem một chúng tôi qua bên kia to show them our techniques of training in Pure Land, in Chan meditation. Qua kia chia sẻ cái phương pháp huấn luyện về tịnh độ, về thiền của chúng ta. And the results speak for themselves. Và cái kết quả nó rõ ràng lắm. You see your children, how they are able to sit in full lotus. Thấy quý vị thấy em bé cái vị nó vào đây, đứa nào cũng ngồi được kiết già. That's incredible. Đó là chuyện cái khúc bất khả tư nghị. And for them to see that the results from our training for these young monks and nuns, họ sẽ thấy là những cái người đệ tử xuất gia mình của chùa mình, bao giờ họ mới chùa vào mới vào chùa thôi, but their accomplishment are really impressive. Và đều như vậy, cái sức của họ, cái thành tựu họ không phải là nhỏ, okay, at all. So this nature of Chan meditation is you can see the results, you can feel the results. It's not something that you can fake. Nên cái thiền nó khổ như vậy đó, cái vì không thể nào gạt người ta được. Tu người ta sẽ thấy được kết quả. Okay, Chan is when you practice Chan, you will see the results immediately. Cái vị thiền đúng á, nó có kết quả ngay lập tức. Alright. Anything anyone like to bring up? Ai có muốn nói gì không? Yeah. Okay. Then if nothing, then we can go to lunch early. You're hungry. See, the children can't wait to go eat. Em bé rồi. Your blood test? Why do you have to do a blood test? Tại sao phải thử máu vậy? Huh? Why do you have to do a blood test? Is there some concerns? Huh? You don't know why? The measles? They're scared of the measles? Needles. Ah, I see. It's a tube connected to a needle and it collects your blood to check how you're doing. I see. The syringe, yeah. It's a syringe that you're talking about, right? They stick the needle in there and they pour the blood into the syringe. Yeah, I see. Okay. Well, it's over, so I hope it works out. How long you sit in full lotus too? By himself. So before the mom forced him, huh? Oh, he's a preparer. All right. Okay, let's continue to talk a little bit about what we need to train our students, our children. My suggestion to the teachers on how to guide our students. Muốn khuyến khích thêm. It might give you parents some ideas on how to teach your own children at home as well. Nói để cùng chia sẻ cùng quý vị cha mẹ phụ huynh cô bác cái cách để mà dạy con cháu mình ở nhà. Okay, so they come here and it's important. We talked about teaching them to be respectful. Dạy mấy em là phải cung kính. So the concept, also a very important concept, is to teach them what is it? Obedience. Phải nghe lời. Okay. Obedience is part of the beginning of filiality. Nghe lời
biết tuân lời, nghe lời là một cái thành phần của cái có hiếu. Okay. Children need to be taught about filiality. Con nít đó phải được dạy phải có hiếu. And for children, the training is to teach them to be obedient to the adults. Phải dạy cho con, khuyên con mình nó biết nghe lời cha mẹ mình. Okay. So that they so you talk to them about obedience by telling them stories, dạy nó cái cách nghe lời bằng cách là kể chuyện. Okay, the teacher should be telling them stories about there's in Chinese literature there's things like đi chữ quê. Okay, bên cái văn hóa người Tàu có những cái bài học rất là quan trọng như là what's đi chữ quê in English? How do you translate that, Xin Si? Đi chữ quê. The guidelines of the students, of the disciples. Guay is guidelines. Di chữ disciples or students. Okay. So those are the guidelines of behavior for children, thinking with children. Okay, this transcends time, this transcends cultures. Những cái bài học này nó quan trọng qua cho tất cả những con nít và tất cả những cái văn hóa khác nhau. These are how children should behave. Okay, in order to be considered good children. Con nít nên như vậy mới gọi là con nít tốt. Alright. You also have to train them to clean up after themselves. Phải dạy cho nó phải ngăn nắp. Okay. So you after the class you make time, you finish a little bit early, make sure they rearrange the room, help clean up the room. Okay. That's part of their work. Okay. They have to be responsible for and clean up after themselves. Tập cho nó phải ngăn nắp dọn dẹp. Okay. If you train them to do that at the temple, then at home it's the same thing. You tell them you go home, your room should be neat and tidy as well. All right. Especially older children, you should pay more attention to that, and train the young ones to clean up more and more. All right. When they get a little bit more pliable, more obedient, then get them to contribute. Khi mà nó biết nghe lời rồi, sai nó làm việc, they have to work. Okay, find work for them at the temple. Okay, 5-10 minutes of work. Bắt làm việc 5-10 phút. It's called child labor. Free child labor. And we have to be upfront about it because children know. They say, "Hey, this is child labor. They told me already." Cái này mình phải thẳng thắn với tụi nó. Mình biết mình lợi dụng tụi nó phải nói thẳng. Yes, it's free child labor. Okay. Yeah. Why is that? Tại sao như vậy? Because this is very important for the children. Cái này quan trọng, có lý cho con nít lắm. Okay. The children cannot be taught unless, number one, I said, previously they need to be respectful, right? Nhớ hồi trước thầy nói, con nít là muốn được dạy là thứ nhất là phải cung kính.
kính trọng người ta. Yes. And what's number 2? Thứ nhì là sao? They will not get it unless they have the blessings. Dạy nó không được đâu trừ phi nó có phước. Is that clear? Unless the children have blessings, they will not assimilate, absorb the lessons, the teachings. Trừ phi đứa con nít nó có phước á, mình dạy nó không hiểu được, nó không có tin. But whereas if the children have blessings, whatever you teach them, they absorb it like a sponge and they retain the good stuff only. Thành nếu đứa con nít nó có phước á, lúc quý vị dạy nó những cái bài học tốt á, nó thâu thập được và nó nhớ được. Còn những đứa mà nó không có phước, dạy nó cũng vậy, nó nghe xong nó quên rồi. They don't get it. Those who don't have blessings, they don't get it at all. Not much you can do. Okay? So I notice the children who are able to sit in full lotus already, that's a manifestation that they have blessings. Tại em bé ở đây mà nó ngồi kiết già được, chứng minh nó có phước rồi. So you add to it. Mình phải bồi đắp thêm. Okay? By making them work, bắt nó làm việc. Okay? And make it fun as well. Nó vui với nhau. Okay? But they need to contribute. Nó phải cống hiến vào. Okay? And that's part of the training. Cái đó là cái phần huấn luyện nó như vậy. Train them to contribute. Dạy nó để nó cống hiến vào. Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So if they begin like this, they receive the training like this, nó học được những bài học như vậy. In the future, they have the blessings to be able to learn more important lessons. Nó có phước, từ từ nó sẽ dạy những bài học nó quan trọng hơn. They will be able to continue and learn more and more and more. It takes blessings. Muốn nó học hỏi tiếp á, là tiếp tục học được á, thì nó phải có đủ phước, nó tiếp tục tới học được. When they run out of blessings, they stop coming. Một khi nó hết phước rồi, nó bỏ nó đi, nó không thành nào tới chùa được nữa. Seriously. Observe, you see. Cái vị quan sát, cái vị thấy cái chuyện đó. Okay? Coming to the temple builds blessings for them. Tới chùa đó, dạy nó thêm phước cho nó. Okay? So, but it takes blessings before you're able to add to your blessings. Có phước mới có thể thêm cái phước, gia tăng cái phước của mình. Okay? So, you parents have to understand that. Cái bậc cha mẹ, cái vị phải hiểu cái chuyện đó. Okay? You want good things to happen to your children. Muốn chuyện tốt nó xảy ra cho con cháu mình, you have to give them blessings. Muốn chuyện tốt xảy ra đó, cho nó phước. The blessings will take care of them. Cái phước nó sẽ lo cho tụi nó. You don't have to worry about it. Đừng có sợ nữa. When they have blessings, good thing happens to them. Nó có phước rồi đó, thì những cái chuyện tốt nó xảy ra cho nó. Okay. So it's like you have the blessings are like having protection 24 hours a day. Cái phước là giống như được bảo vệ 24/24. Okay? So the blessings will prevent them from if really bad things happen, they become lesson, or small things happen, less dangerous things are supposed to happen to them, they won't happen at all. Nên cái phước nó quan trọng, tại những cái phước và cái họa nó tới, cái họa lớn thì cái họa nó bớt, mà cái họa nó nhỏ thì tự nhiên nó biến mất. These are fundamental understandings in life that your parents never gave you. Đây là những cái căn bản của cuộc sống mà cha mẹ quý vị không ai dạy quý vị cái chuyện đó. Okay? So now your children, the children here have a chance to address these fundamental issues. Bây giờ con cháu nó, mấy em bé tới đây nó được
lo lắng những vấn đề căn bản này cho cuộc sống tụi nó, cho cuộc đời tụi nó. Okay. As they get older, then they'll be taught. It's natural for them to understand the lessons of giving. That's what we call child labor, actually child giving. Thành chúng ta gọi nó lớn rồi, nó càng ngày nó hiểu cái quan trọng của cái bố thí. Bây giờ mình gọi nó là mình lợi dụng cái sức của nó, thì ra đang dạy nó bố thí, con nít mà bố thí. The children also need to learn how to practice giving. Con nít nó phải dạy nó bố thí. That's how we doing, making them work. Cái đặc biệt ở đó là bắt nó làm việc để nó cái tinh thần nó cống hiến. Okay? Does it make sense? When we go to Korea, chúng tôi đi qua Đà Hàn, I'm bringing a group of students, so them monks and nuns, so them một cái one monk and a few nuns, đem một thầy với một vài cô qua. These people have been monks and nuns a very short duration. Những cái người này qua đây á, thì họ đã xuất gia không bao lâu hết. Alright, but and the last few years, they've been monks and nuns. Mấy năm vừa qua, họ làm người xuất gia. You know what they've been doing? Họ làm gì? Huh? What have you been doing since in the last few years? Xian Chu, what have you been doing since last year? There's another person, a couple of people, more people in the kitchen. I don't know what they've been doing since 2 years ago. Huh? What have you been doing? What? I can't hear you. Working? Oh, how shocking. You leave the home life to work? You abandon your work to work? Cái người này á, họ bỏ công ăn việc làm của họ để vào chùa làm cái gì? Để làm việc. They work at the temple the last few years. And we call it child meditation. Nó gọi là thiền. We go to Korea, you know, these Koreans, they meditate all day. Bên qua bên kia Đà Hàn, họ thiền cả ngày luôn đó. Okay. The Koreans are crazy. They take meditation very seriously. Qua bên Đà Hàn, người Đà Hàn họ thiền dễ sợ lắm. And many of these monks and nuns have been meditating for 10, 20, 30, 40 years. Những người bên Đà Hàn họ tu 10 năm, 20 năm, 30 năm rồi. Thiền thôi. Okay, the Koreans are very, very savvy. They know that meditation is the fastest way to train people. Người Đà Hàn họ khôn lắm. Họ biết là thiền là phương pháp huấn luyện lẹ nhất. Tu lẹ nhất là tu thiền. If you want to progress the quickest, meditation is the way to go. Muốn tiến bộ lẹ nhất là phải thiền. So they meditate, họ thiền. Okay? Our students also meditate 5 minutes a day. Học trò chúng tôi đó thiền 5 phút thôi. Okay, ngày cao lắm ngày, maybe an hour. These people meditate 10 hours a day. The Koreans are very proud of that. Người Đà Hàn họ rất hãnh diện cái đó. Họ thiền cả 10 tiếng một ngày. Our students maybe an hour, if we're lucky. Chúng tôi mấy đứa này hên lắm được 1 tiếng. Yes? Per day, I'm talking. Học trò mình ngày 1 tiếng là nhiều lắm. And yet, they can be on their own. These are the people I can send out on their own. Những cái người này mà thầy dẫn đi, họ có quyền đi ra làm việc một mình rồi. And they've been working. Their training is working. Họ huấn luyện bằng cách nào là làm việc. Why is that? Tại sao như vậy? It goes against the worldly thinking. Nó đi ngược lại cái hiểu biết của thế gian của quý vị. You worldly people don't understand this at all. Quý vị không hiểu được cái này. Because I just explained to you. Mới giảng quý vị biết. When you have blessings, you
understand. You don't have blessings, you cannot understand. Quý vị có phước á, nói cái vị hiểu ngay lập tức. Không có phước nó hoài không có hiểu. Is that clear? Khi mà quý vị có phước rồi á, when you have blessings, when we teach you, we tell you how to do things, you can do it. Nói cách khác, trong thiền á, khi mà quý vị mà có phước á, dạy quý vị cái phương pháp làm á, quý vị làm được ngay lập tức. You can do it right away. Tell you sit in full lotus, nó ngồi kiết già. When you have the blessing, you can get into full lotus right away. Quý vị có phước á, biểu quý vị ngồi kiết già là quý vị ngồi được ngay lập tức. Is that clear? When you don't have blessing, you struggle so much. Quý vị chưa đủ phước á, nó rất là khó khăn. When you have blessings, you just get into full lotus just like that. Những cái người có phước á, dạy nó ngồi kiết già, ngồi được ngay lập tức à. Same thing. When you practice meditation, we teach you the shortcuts. Khi thiền cũng vậy. Có những cái đường tắt. Okay? Shortcuts is what you modern time people call it. Cái người thế gian gọi là đường tắt. But in Chan meditation, in Mahayana, in Chinese Chan meditation, cái thiền tông gọi là gì? What is it called? Tuần giáo, đốn giáo. Tuần giáo, certain teaching, as the Chinese call it. Cái đốn giáo của người Tàu nó gọi đó. Actually, it's actually for us modern day people, it's shortcuts. Cái đại thừa là mình gọi là đường tắt. Look at the baby, don't make a fuss out of it. He's in full lotus himself. Thằng bé nhỏ nhất á, anh ngồi kiết già. Look at him. Yes. So when you say certain teaching, when people lead to different levels, not like completely enlightened, it's still considered to be donja? Yeah. Oh. So that's why in meditation is very, very fascinating. Cái thiền tông như dễ sợ. You can meditate for 20, 30 years. Quý vị có thể ngồi thiền 20, 30 năm trời. But you are basically crawling. Đi bò. Whereas if meditation, if you can have these shortcuts, ngược lại quý vị có những đường tắt. Okay? You can get there a lot faster. Quý vị tới đó lẹ hơn nhiều. Is that clear? So look at him. Look how stable he looks. Can you tell when a person sits in full lotus how stable he sits? Quý vị thấy một cái người mà khi nó ngồi kiết già nó khác hẳn không? How stable he looks. Yeah, he likes to brag. He likes to impress. Children, they can tell when they sit in full lotus, it feels very comfortable, very stable. Lúc quý vị ngồi đi kiết già, ngồi đó rất là thoải mái. Ngồi lâu được. Alright? So that's what happens. That's why the rest of the world doesn't quite get it. Thành cái người thế gian chưa hiểu cái chuyện đó. You can meditate until you're blue in the face. If you don't have the blessings, the progress is very, very slow. Nói cách khác, người ta thương pháp, người ta thiền, người ta tu là tại người ta không biết vun trồng cái phước, thành ra họ tiến bộ rất là chậm. Whereas that's why we don't hesitate to make the children go to work. Thành ra chúng tôi không có ngại ngùng bắt cái đứa không biết làm việc. I'm asking my students to work. Học trò thầy nó cũng làm việc. They work very hard. Nó làm việc rất là đắc lực. So when they have enough blessings, when you teach them how to do it, they can get it very quickly. Khi nó có phước rồi, dạy nó lẹ dễ sợ. Dạy nó hiểu, nó làm được. They can get it right away. Okay? And that's the difference in the training. Đó là sự khác biệt giữa phương pháp huấn luyện đó. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không?
So that's why you need to devise ways to make them work. Okay, make them really have real contribution, not just play alone. Work and play. Thành ra mấy người dạy con nít này phải khuyên, phải nghĩ cái phương pháp để mà bắt nó làm việc. Okay, if they really contribute, teach them the mindset to work to contribute. Okay. Thành ra phải tìm cách mà khuyến khích tụi nó làm việc để nó phục vụ, nó giúp đỡ, nó bố thí. Alright. Then they can go. Then they get better and better. Then go further and further. Thì như vậy nó có thể tiếp tục trở lại, nó càng đi xa hơn nữa. Okay. When they run out of blessings, they leave. They cannot come anymore. Nó không có phước, nó tới chùa không được nữa. They will have so many obstructions. Nó tới mà nó gặp nhiều cản trở, dễ sợ lắm. Okay. Yes. Question. Blood test. Her mom said that when she was little, she got really sick, so every year the doctor checked her blood. That's all she said. Nói là tại sao đi thử máu, thì nói là tại vì cô này lúc nhỏ hay bệnh lắm, thành phải thử máu. Okay, I have to share with you some good story. Thì kể chuyện cái câu chuyện này nó rất là tốt. You remember last weekend? There is you met the 79-year-old Korean lady from Seattle. Okay, nhớ tuần trước có cái bà cụ 79 tuổi từ Seattle tới đây viếng thăm, right? 10 ngày. And she sat for 5 hours, ngồi 5 tiếng đồng hồ, something like that. And her story is so inspirational. Người ta nghe hứng thú quá. She helped a lot of people, and we very glad for her and very grateful for her to be so to inspire so many people to practice. Thành chúng tôi rất là mừng cho bà, cũng giống như chúng tôi rất là cảm ơn bà đã có có cơ hội khuyến khích người khác tu. So a lot of people sat longer because they heard her story. Thì nhiều người khi mà nghe câu chuyện bà cụ đó, ai cũng nổi hứng ngồi lâu hơn. A lot of people, a lot of young people, nhiều người trẻ như vậy. Alright? Họ ngồi lâu hơn. They said, if that lady can sit for that long, so can I. Họ nói trời, già mà ngồi lâu thì tôi trẻ, sao mà còn có lý do mà không ngồi được. Right? You have something to say, Sabina? If us kids work, would that be making more blessings? Yes. And giving more to our parents for helping them too, right? No, keep it to yourself first. Don't give it to your parents yet. Okay? Not yet. Eventually, you give them your parents later. For now, we're teaching you how to create blessings for yourself. In the future, we teach you how to give to your parents. All right? One thing at a time. Good question. Nhỏ mà đòi nghĩ như vậy là quá giỏi. Đòi xin sao nó tạo phước để cho cha mẹ nó khoan cho cha mẹ nữa, thì khoan giữ đã, bữa nào thầy dạy cho cha mẹ sau. So a lot of young people sat longer and longer when they heard of her story. Tại nhiều người trẻ đó nghe câu chuyện bà cụ này, họ hứng lắm, họ ngồi lâu hơn. Okay, so thank you to that lady. I don't know her name, but thank you. Song Ho, something like that. Okay. So thank you. I'm glad that she came and with such an inspiration to people. So that last Monday, someone called me. Từ ngày thứ hai vừa qua, thầy có người gọi thầy. He says that he's a disciple of mine. Been supporting a temple for the last several years. Đã giúp đỡ chùa này đã mấy năm trời rồi. She's in her 70s, 70 mấy tuổi. Okay. Goes to a lot of temples, supports a lot of temples, ủng hộ rất nhiều chùa. He goes to Taiwan, Quảng Xin, Ngài Quảng Khâm, qua bên cái tu Quảng Khâm.
They go to City 10,000 Buddhas, Vàng Phật Thành. They go to a lot of Vietnamese temple, cái chùa Việt Nam. Goes to Master Chin Kung's temple, tới mấy cái chùa của ngài Tịnh Không. Goes to Hẩn Trạng, Master Xiển Rịnh sư phụ của ông Hằng Trưởng, sư phụ cô Hiền Nhẫn. So he goes to all the temples, học nhiều chùa thì học nhiều thầy lắm. Okay, and she's goes to our temple as well for the last several years, and gặp biết nhau nhiều năm rồi. And she's her own, the only aspirations go to the Pure Land. Theo chùa mình, tại vì hy vọng đi được Tây Phương Cực Lạc, được giúp đỡ đi Tây Phương Cực Lạc. She says, so I'm not really a chant person, thành không có tu thiền. But when she saw, and when she saw this 79-year-old lady, she's in her 70s herself. Cái bà này, cái cô này cũng 70 mấy tuổi. Nghe có chuyện bà này. So she says, if this lady can sit so long, so can I. Nói cái bà này ngồi lâu, tôi cũng ngồi được. So she started going for 2 hours. She could sit for an hour, no problem. But now she's pushing for 2 hours. Ngồi 1 tiếng thì không sao. Bây giờ quyết định ngồi 2 tiếng. Her rationale is that I'm going to the Pure Land. I'm not here to practice chant. Hy vọng đi theo phương cực lạc, không có tu thiền đâu. Recently, her white cell blood count is below in a danger zone. It goes down to the lowest level of white cell blood count is 3.7. Nói là cái thấp nhất của cái bạch huyết cầu là 3.7. Hers is 3.6. Has been decreasing every single year. Mỗi năm nó bớt một tí. Okay? Every year has been decreasing. Mỗi năm nó bị xuống. Bây giờ nó còn 3.6, mà 3.7 là thấp nhất. So now she's in a danger zone. Bây giờ 3.6 là nguy hiểm, meaning that the disease can come in now, and her self-defense system the immune system is weaker. Cái hệ thống đề kháng của bà càng ngày nó càng yếu. Tại bạch huyết cầu nó hết rồi. The doctor says the bone marrow for old people no longer produce the white blood cells. Tại vì cái tủy xương của mình đó, người lớn tuổi đó không còn tạo cái bạch huyết cầu nữa. And that's why older people get weaker, because their immune system is weakened càng ngày, and they become sicker and sicker. Càng lớn tuổi, cái bạch huyết cầu nó càng yếu thì cái càng nhiều bệnh hơn. That's how you die. Nó sẽ chết. Okay. And so now so she says, so the last few months she started taking meditation more seriously. Thì bất 2 tháng vừa qua, she heard the bad news 2 months ago. 2 tháng trước nghe cái tin xấu gì đó, thành ra bà mới quyết định là ngồi thiền. She says, "It's nothing else I can do but meditate. It's no longer known thing to address this deficient white blood cell count." Không có phương pháp gì khác hết đó. Okay. And so she started pushing to sit longer. And when she heard about this Korean lady, she really pushed herself so hard. And she says that she sat for 2 hours. Bắt đầu ngồi được 2 tiếng đồng hồ. And last week she went into to see the doctor. Tuần vừa qua, tuần trước tới phòng bác sĩ. And they did the blood test, và thử máu, and the white cells count was, thì bạch huyết cầu là 4.2, 4.2. And she told me she was so happy, nó rất là mừng. Tại sao vậy? She said the last 2 months there's no other change except meditating more. 2 tháng vừa qua không có làm gì hết ngoài ra gì khác, trừ ra ngồi thiền lâu hơn. All she did is increase it longer and longer and longer. Chỉ ngồi thêm thôi, ngồi lâu hơn thêm thôi. That's all she did.
ate the same thing, ăn uống chừng nữa thôi. Old people they eat the diet, the diet doesn't change anymore. Ăn không có đổi ăn này. Sleeping the same thing, ngủ chừng nữa thôi. Okay, so nothing is changed except for sitting longer. Không có gì thay đổi khác trừ ra ngồi lâu hơn thôi. That's all. And the white blood cell count increase, và cái bạch huyết cầu nó nhiều hơn. And the doctor says, how does this happen? Bác sĩ gãi đầu, tại sao có thể có chuyện này được? Okay? And she says the only explanation is the sitting longer help produce more white blood cells. Ngồi lâu hơn giúp tạo cái nhiều bạch huyết cầu hơn. That's all there is to it. Okay? So the meditation, you improve, will improve your health. Cái thiền mà quý vị mà cần ngày tu, cần tiến bộ thì sức khỏe quý vị cần tăng trưởng. Okay? Physically, cơ thể quý vị nó khỏe mạnh hơn. But what you don't realize too is your mind also improves. Và cái cơ thể quý vị không, mà cái tâm quý vị nó sẽ tiến bộ luôn được nữa. Alright? Isn't it wonderful? And she says, as I'm an old person, I felt like, she admitted that to me. She told me that, Master, I know in your training, you asking me to endure the leg pains. But cô mới nói, bây giờ cô mới thú thật, cô nói, thầy, cái phương pháp thiền của thầy bắt đau chân, con thích, I don't like it. I'm too old to endure more leg pains. Mình lớn tuổi, mà bắt người ta nhận cái đau chân, sao ta chịu được? Okay, I'm too old for that, she says. But now I have no choice. Bây giờ không còn cái sự lựa chọn nữa. The only thing left I have to try is endure the leg pains. Còn cái cách cuối cùng mà tôi phải thử là nhận cái đau chân thôi. Sit longer, ngồi lâu hơn. And it helps her white blood cells, increase her white blood cells. Ngồi lâu hơn giúp cái bạch huyết cầu nó tăng trưởng. Okay? Yes. I know it's about lunchtime, so no one's passing you the mic anymore. I get it. They said, hey, Master, enough is enough. Yeah. Anyway, help people to actually try. Actually, it's concrete. Now it's a wonderful story I just shared with you today. It should be part of our literature to encourage old people, help them. This is concrete results that actually improves your health. Okay, improves your immune system. Đây chứng minh như quý vị thấy đó, là cái thiền, cái phương pháp huấn luyện thiền mình nó khiến cái hệ thống đề kháng quý vị càng ngày nó càng mạnh. If it happens is the old lady, it happens to all of you as well. Người già như vậy thì quý vị cũng như vậy thôi. We all the same. You hear? Endure more leg pain and will improve your health. Nói cách khác, chỉ cần nhận đau chân thôi là quý vị sẽ khỏe mạnh hơn. Is that clear? Don't be afraid. Yes. So my dad was asking, he's 82 years old. 82? Oh my God, he looks like in his 60s. Must be all the kimchi. 82 tuổi, trông trẻ, cái ông này. So he was saying, Chongo from the Seattle, she was in her 70s. And then your disciple that you just mentioned, she's 70s. Yes. But he's 82. Yes. So he's older. So he Yes. might be, he think it's difficult for him. No, it's too late. Yeah, it's too late for him. He said he came here about 2 years ago, and he was able to do the full lotus. But he noticed after 2 years, he cannot do the full lotus. He could do only half lotus. So he could see that there's a difference in his physical body. Yes. That's natural. So either you fight it or you die. Yeah. I'm serious. I'm sorry. The fact of the matter is that
When your physical abilities decrease, it's a sign that your body is deteriorating. So he said, so my body is deteriorating. Yes. So what can I do? Endure the leg pains. This is a misconception of all people. I need to you to understand that. Ask Brady, for example. Brady doesn't like leg pain either. Yes? It's contrary to Western thinking. He said, I'm old, I want to be comfortable. Why do I have to still endure the leg pains? And there is, cái người lớn tuổi hiểu lầm chuyện đó. Muốn lớn tuổi mà quý vị muốn sống lâu hơn phải nhẫn cái đau chân. Không nhẫn đau chân sẽ chết lẹ hơn. Tại cái cơ thể quý vị nó đang chết. Your body is dying. Especially it's clear in older people, much clearer in older people. The body is decaying. Alright? And there's nothing medical science can do about it. Exercise is very limited results. Mà quý vị hiện bây giờ cái y khoa nó không thể nào giúp làm ngược lại, mà quý vị cái tập thể thao thể dục cũng là rất là ít hiệu quả. And the secret here, if you really believe like this lady I just told you about, okay, she's been hearing about that for the last several years. She refused to do it until she must, because she has no other choice. Okay, and the secret is that, the proof is that if you endure the leg pain, okay, the chi will increase, will flow stronger, and we will slow down the decay of your body and even reverse it if you believe, if you're willing to endure our harsh training. Our training is not easy, but you have a choice. Either you choose to let your body decay and die sooner, like you're supposed to, or you can fight it. Nên thầy nói cái việc cái thiền mình nó rõ ràng. Cái việc có thể người lớn tuổi mà già mà không chịu tu thiền thì kể cái cơ thể nó chết từ ráng mà chịu. Còn nếu cái vị mà sẵn sàng muốn kháng cự lại đó, thì theo phương pháp thiền của chúng tôi đó là chỉ khó nhận cái đau chân cái đã, thì quý vị sẽ thấy kết quả ngay. You see results. It's very fast. That's pretty, right? No one wants to face the leg pains. Ai cũng đâu dám nhìn cái đau, ai cũng né cái đau chân hết. Yes, Brady. I have something to say. Just do what you can every day and add a little bit of time each day. And again, why he's not willing to do it? No blessings yet. When he has blessings, okay, you tell them, I do it. People don't get it. People, you explain all you want, but they don't. They refuse to do it. Whereas the kids who have blessing, tell them, they just do it. You do because two reasons. Hai lý do tại sao quý vị làm. Number one, because you have blessings. Equally important. Cái thứ nhì cũng rất quan trọng nữa. Okay? Sometimes equally important because you need to. Thứ nhì, nhiều khi nó cũng quan trọng, không kém gì. Tại quý vị cần làm. If you don't, you die. Không chịu làm sẽ chết. And that need there is part of your blessings. Cái nhu cầu đó là cũng phần của cái phước báo quý vị đó. Okay? Yes. I am a caregiver for my daughter, and also I have my kids, my family. Now my parents are aging, and now we're contributing to help them and their health, because it's also they need our help. Right. In my case, I used to meditate. I'm not meditating anymore.
My health is Bad advertising for the Chan yeah. class. My health is going downhill. Uh-huh. No vitamin D in my body. Blood sugar levels very high, extremely high. 9 months without seeing the doctor. So now finally I went to see the doctor. Every assessment they can do, and that's what they realized. They came up with a lot of health issues. Now I have no blessings because I don't have time to sit down, or I'm making myself time for not sitting down. So either ways, the blessings might not be there. You have to make time for it. You have no choice. You have no choice. Right now, there's a need for you to meditate. And so you make time you arrange for your work schedule or your tasks so that you can sit and do them. For example, cooking. I would put all the materials first and then cross my legs and sit there only and reach out and cook, okay, with my legs crossed, okay. Ironing or whatever, all the household chores, I would cross my legs while I'm doing them. That's what you do, okay. You have to ask for instructions. You have to find ways to cross your legs, longer and longer and longer. That's it, every day. Okay, and you see the reversal. Okay, and really it doesn't count until it hurts. That's my instruction to you. It's not about meditation. You think you sit there and you, Om Mani Padme Hum, or Oh Buddha. Meditation, look at these people. They work their butt off. Okay? So you cross your legs and endure the discomfort. That's when you see the results. Because if you don't, it will be very difficult to undo the damages. It might be too late. So it's a matter of urgency. You need to have a sense of urgency. Okay? Cái vị phải chịu khó. Khi bắt đầu thấy cơ thể nó yếu rồi là phải lo mà ngồi thiền đi. Không thôi để nó tới cái trình độ nó quá lố rồi là khó mà gỡ nó. It takes a long time to recover and it's going to be a disaster. Disastrous for the household. Okay? Đợi lúc mà nó đại nạn nó tới rồi nó cỡ nó khó khăn dễ sợ, nó lâu dễ sợ lắm. What you don't understand, you folks, it's amazing for you. And I know you medical people don't understand it. That's why I don't blame you. Because when you see a life-threatening illness, it's too late already. Tại một khi mà cái người y khoa không hiểu chuyện nào, một khi quý vị có một cái vấn đề mà bắt đầu mà thấy được, tôi nói là sắp chết tới nơi rồi, cái bệnh nó sắp chết tới nơi. Well, you don't realize, I explained to Nancy a few days ago, when you see life-threatening illness there, it's at least 10 of them. Một khi quý vị biết một cái bệnh mà nó nan y rồi, là quý vị đừng có tưởng bác sĩ thấy một thôi. You doctors can only see one. Actually, it's more than one. Just like the armed forces, when we go to war, giống như đánh giặc vậy, nếu mình đi đánh giặc người ta, Brady, when you go to war, do we send in only the infantry? Mình đem bộ binh hả? We send in the Air Force, we send in the Navy, we send in what else? The infantry, we send in the commandos. Okay, right? You never send it just one front. Giống như đánh giặc vậy, không bao giờ gửi một cái bộ binh không, phải gửi vừa gì đó, vừa thủy thủ, vừa gì đó phi công mà đánh tụi nó, chứ mấy mà gửi một mình. There's many fronts, and the doctors only see one front, and that's why it's too late, because the doctors can only address one front, and the other fronts are killing that person. And then you have to take it seriously. When the doctor says you're in trouble, you better take it seriously, because you don't want to wait until it's too late when they say now it's fatal, it's lethal. Okay,
ta nên bước đầu bị bệnh lo mà lo đi không thôi, mà tới lúc mà bác sĩ mà nói là cái này sẽ chết là cái vị now you need miracles. Nó cái vị cần cái gì đó, miracles, Phép lạ. phép lạ. It's the only way. Because you cannot do it yourself anymore. Cái đó cái vị tự làm không đủ, không nổi nữa. Hết rồi. Doctors can't do it for you either. Y khoa cũng chịu thôi. Now you need miracles. You depend on miracles to survive. Và cần cái what's miracles in Mahayana? Phép lạ bên Đại thừa mình là gì? It's called others help. Gọi là tha lực. Mahayana is very scientific. Look at the boy. Look at him. Look at the balance. Look at that. See? You know how difficult it is to walk on the uneven surface like that? Thấy cái sự thăng bằng nhỏ dễ sợ không? Amazing. Yes, sir. Master, what is that called in Mahayana again? Miracles? Yes. Others' power. You cannot have enough power to fix it yourself. You depend on others' power to fix it. That's what the Catholics call it miracles. Actually, it's others' power. It's no such a thing as miracles. You cannot fix it yourself. Someone else has to fix it for you. Mahayana is very, very scientific, very factual. Okay? You can call whatever you want. Actually, someone else has to do it for you. If they care to. Make sense? If doctors can't fix it, doctors basically others' powers. See that? If doctors can't do it, you have to find others' powers. That's all. And call it whatever you want to call it. Call it God, call it whatever, call it Jesus. It doesn't matter. It's others' powers. Okay, let's go to lunch, everyone. Thank you very much.